Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Đường MIC nhé. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một cái bán bệnh của máy điều hòa LG Inverter. Thì hiện tại thì mình đã kết nối bo dàn lạnh và cái bo công suất vào đây rồi. Mình sẽ tiến hành bật thử, chúng ta sẽ xem là nó có chạy được hay không và lỗi của nó như thế nào. Rồi, mình đã bật máy. Nháy lỗi rồi. Bên trong vẫn đang hoạt động bình thường, chưa báo lỗi, như bên ngoài đã nháy lỗi rồi. Các bạn để ý cái đèn led ở chỗ gần IC công suất, gần IC vi xử lý. Hai lần rồi ngắt rồi nháy một lần, tức là lỗi CH21. Thế thì cái lỗi CH21 là cái lỗi liên quan tới cái khối IC công suất điều khiển máy nén, điều khiển block. Thì lỗi CH21 là cái lỗi mà gọi là báo là quá dòng đầu ra DC. Đó, quá dòng đầu ra DC. Rồi thì sau đây mình sẽ rút điện, mình sẽ tắt máy đi. Mình sẽ rút điện, chúng ta sẽ tiến hành đo nguội IC công suất. Thì trước khi đo nguội thì chúng ta sẽ phải rút cái rắc cái block này ra. Ta sẽ rút rắc block. Rồi thì mình sẽ kiểm tra nhanh xem 6 GBT của chúng ta nó có bị chạm chập hay không. Thì cái này thì là phương pháp đo nhanh thì anh em ta đã biết rồi. Kim lên này, kim lên này, 3 lần kim lên đều nhau này, ta đảo que này. Không lên, không lên. Như vậy là nửa với ok này. Bây giờ chúng ta sẽ đo sang vế âm này. Kim lên này. Khi đo cái này, khi đo nguội thì các bạn để ý là kim lên và bằng giống y hệt nhau thì chứng tỏ là IGBT bên trong nó không bị chạm chập. Còn nó một con mà lên khác nhau là chắc chắn là nó xảy ra vấn đề rồi. Không lên này, không lên này. Rồi, như vậy là sau 6 lần đo chúng ta đo sơ qua nguội thì chúng ta sẽ thấy rằng là 6 GBT trong IC công suất là không bị chạm chập, đúng không ạ? Rồi tiếp theo mình sẽ cắm điện vào. Rồi, mình sẽ đo các cái điều kiện làm việc ở các chân của IC công suất. Đầu tiên mình sẽ đo 300V này. Có 300 này. Ta sẽ đo điện áp 15V. 13V này. Ok, chúng ta đo điện áp 15V này. Rồi, điện áp 300 có, 15 có, chúng ta sẽ đo điện áp phao này. Điện áp phao thì chúng ta sẽ đo ở cái chân của điện trở R18Z. Các bạn để ý nhá, chân điện trở R18Z. Chúng ta sẽ đo ngay cho cái dây câu G9 này này. 4,5V. Như vậy là điện áp phao. Điện áp phao là có 4,5V. Như vậy là chân phao có ok này. Rồi. Thế thì lý do gì mà tại sao là IC công suất lại không chạy khi mà chúng ta hội tụ đủ các điều kiện như vậy? Đó, đủ các điều kiện như vậy mà IC không chạy thì chúng ta sẽ phải kiểm tra 6 con trở đường lệnh ở đây. Mình sẽ rút điện ra đã. Ta đợi hết điện đi, nó xả hết điện, đèn led tắt đi thì chúng ta sẽ rồi ok. Đã hết điện.
Thì bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra cho mình 6 dây trở đường lệnh. 1 2 3 4 này. Một con này. 2 con này. 3 con này. 4 con này. 5 con này. 6. Như vậy cả 6 trở đường lệnh đều không đứt và máy không chạy. Là nháy lỗi CH21. Rồi thì mình chia sẻ luôn, thì các ban bệnh này thì mình cũng đã sửa nhiều rồi, thì mình chia sẻ cho anh em luôn. Ta kiểm tra nhanh xem là tại sao mà IC không bị chậm chập, rồi điện áp phao ok. Đấy, 6 trở đường lệnh không hỏng mà sao nó không chạy được. Thì hôm trước mình đã chia sẻ cho các bạn một cái video rồi, để chúng ta có thể dùng phương pháp là chúng ta sẽ kích thử xem là IC này nó có chạy được từng cái vế công suất hay không. Đó, dùng phương pháp gọi là kích thử cho nó chạy IC công suất. Thế thì để kích thử thì chúng ta sẽ sử dụng một cái bộ bóng đèn. Một bộ bóng đèn mà chúng ta dùng để thử mạch máy giặt hàng ngày. Đây thì trước khi mà hướng dẫn thì mình sẽ lấy lại cái sơ đồ cũ. Mình sẽ chia sẻ cho anh em nào mà chúng ta chưa hiểu cái cách dùng cái bóng đèn để thử. Chả có một số bạn cũng hay hỏi mình về cái vấn đề này lắm. Thứ nhất là không biết đấu 3 bóng đèn như nào để thử được chân UV kép bằng bóng đèn. Thứ hai là như vậy không hiểu, thử vào nó chạy nổ pốp cái bóng đèn cái, xong là dẫn đến là bị chạm chập IC công suất, là gây hư hỏng bo mạch. Mình sẽ chia sẻ cho các bạn, anh em nào chưa nắm được ta tham khảo thêm. Đây rồi các bạn nhé. Thì đây là một cái sơ đồ mình đã chia sẻ trước đây trong cái video clip cũ trên kênh. Thì để mà sử dụng 3 cái bóng đèn, chúng ta thử 3 chân UV với kép ấy, thì thực chất là nó khá là đơn giản, nó không có cái gì cả. Thì các bạn sử dụng mình đã chia sẻ trước rồi, thì là các bạn có sử dụng ngay cái bộ bóng đèn mà chúng ta dùng để test máy giặt cửa trên. Đây, cái bộ test bóng giặt máy giặt cửa trên, máy giặt mono, thì có phải chúng ta sử dụng là 4 cái bóng đèn đúng không ạ? Đấy, cấp nước xả rồi chặt trái phải đúng không ạ? Một cái dây chung đúng không ạ? Thì chúng ta mắc như thế này, mắc chung tất cả vào một chân. 4 bóng đèn ta mắc chung nhau một chân. Cái chân đấy ta làm chân chung luôn, còn 4 chân còn lại ta thử tải là cấp nước, xả nước, trái phải động cơ. Thì cái này thì bóng đèn sợi đốt thì các bạn có thể nên dùng bóng đèn sợi đốt, chúng ta không dùng bóng đèn led. Bóng đèn sợi đốt thì chúng ta có công suất, ta có thể dùng từ 10W, 40W, 60W tùy theo. Thì kể cả chia cấp nước nó vẫn chịu được 60W các bạn nhé. Rồi, thế thì cũng chính từ cái bộ này thì mình sử dụng để thử tải chân UV kép của cái mạch điều hòa tủ lạnh máy giặt. Thì một số anh em ta chưa hiểu, không biết đấu như nào. Nếu các bạn dùng 3 bóng đèn thì các bạn đấu như này, thì thực ra nó là mắc hình sao. Thì các bạn thấy là chúng ta mắc 3 bóng đèn chung nhau một chân, thì cái chân chung này chúng ta không đấu vào đâu cả. Một số bạn thì hỏi là cái chân chung này thì đấu vào đâu để cho nó chạy. Chúng ta không đấu vào đâu các bạn nhé. Các bạn học về máy phát điện và nguyên lý phát điện thì các bạn sẽ biết là nó mắc như này, gọi là mắc theo hình sao. Đó, thì chúng ta sẽ mắc 3 bóng đèn như này để chúng ta thử tải. Chúng ta cặp 3 cái chân còn lại vào chân UV kép và 3 chân đấu chung ta để không các bạn nhé. Thế thì mình thì thường chúng ta, nếu chúng ta đã hiểu thì chúng ta dùng luôn cái bộ này. Cái bộ này thực chất là nếu các bạn dùng 3 bóng như này thì các bạn có phải là các bạn che đi một cái dây như này không? Đúng không ạ? Chúng ta bỏ đi cái dây chung và một cái bóng đèn đi, thì có phải là chúng ta được 3 cái chân mắc chung nhau một chân để không? Thì có phải nó giống như cái mô hình này đúng không ạ? Đấy là 3 chân UV với kép này, chúng ta bỏ đi 2 cái chân, một cái chân chung và một cái bóng đèn đi, thì chúng ta còn lại 3 bóng đèn, thì đương nhiên nó là UV với kép rồi. Rồi, đấy là về phương pháp thử dùng 3 bóng đèn để thử nhé. Thế bây giờ để mà kích thử IC công suất của block bên trong này chạy tủ lạnh điều hòa máy giặt, thì chúng ta cũng dùng 3 bóng đèn như này. Tuy nhiên là nếu chúng ta dùng 3 bóng đèn nguyên vẹn như này thì nó sẽ rất dễ là bị cháy bóng đèn. Đấy, sở dĩ tại sao lại cháy bóng đèn thì mình sẽ giải thích cho các bạn. Thì mình chia sẻ với các bạn là chúng ta vẫn dùng cái bộ này, nhưng chúng ta mắc thêm một cái bóng nữa. Đó chính là chúng ta dùng cái sơ đồ này, chúng ta bỏ đi cái dây chung. Thì 3 chân này chúng ta mắc vào UV kép này. Đấy, cái chân này chúng ta làm một cái bóng mắc nối tiếp nữa. Thì mình chia sẻ cho các bạn là nếu tại sao chúng ta dùng 3 cái bóng đơn thuần UV với kép mắc theo hình sao như này, nó lại bị cháy nổ khi chúng ta kích thử. Đây, ở đây thì mình có vẽ sơ qua một cái phần nhỏ của IC công suất. Đó là nó gồm có 6 GBT. Đấy, các bạn mắc thành cặp như này. Thì cái chân ở giữa 2 GBT chúng ta sẽ ra một pha là U, pha V và V kép. Đấy, và hai đầu của cái khối 6 GBT này thì một khối 3 con trên, nửa trên người ta sẽ mắc vào cái dương điện 300V của cái tụ lọc nguồn lớn nhất trên cái mạch bo công suất. Và 3 con nửa dưới thì người ta sẽ mắc vào cái chân GND của con tụ này, tức là chân mát của tụ 300V. Thế thì đơn thuần là nếu chúng ta sử dụng
ba con bóng mắc theo hình sao UV kép như này, chúng ta mắc vào ba chân UV kép. Khi chúng ta kích thử cho IGBT chạy, đó, kích thử cho IGBT chạy thì tại sao nó lại bị cháy nổ bóng đèn? Vì các bạn biết là IGBT này thì được mắc vào một cái lưới điện 300V. Thì cái bóng đèn này của chúng ta ấy, thì nó chỉ chịu được cái điện áp nhà sản xuất quy định là cái bóng đèn này của chúng ta nó chỉ chịu được cái điện áp từ 220V đến 240V. Đó, bóng đèn ta chỉ chịu điện áp vậy thôi. Thế nếu như các bạn mắc đơn thuần thì khi cái con IGBT nó làm việc, nó sẽ dẫn điện 300V vào, thì đương nhiên là cái bóng đèn của ta là không chịu được, nó sẽ bị đứt tóc và nó sẽ gây đến là cháy nổ và chạm trập, dẫn đến là gây hư hỏng IGBT, là hư hỏng IC công suất. Thế thì mình sẽ hướng dẫn các bạn là chúng ta sẽ dùng một cái phương pháp là chúng ta sẽ mắc vào cái chân trung này một cái bóng đèn thứ tư. Đó, mắc vào đấy một cái bóng đèn thứ tư. Thì chúng ta mắc vào cái bóng đèn thứ tư thì chúng ta khi thử tải trong cái video clip mà hướng dẫn thử tải IC công suất, kích thử IC công suất ấy, thì mình đã chia sẻ các bạn rồi. Thì các bạn nào mà chưa biết, chúng ta tham khảo cái video trên kênh của mình vẫn đang để mở xem công khai. Thì anh em sẽ hiểu được là kích thử thì chúng ta sẽ mắc bóng đèn vào ba chân UV kép, và chúng ta sẽ dùng cái chân trung này, chúng ta sẽ mắc vào cái lưới điện. Nếu thử ba con ở trên thì chúng ta sẽ mắc vào gì? Ba con trên thì các bạn thấy là nó mắc với cái điện dương 300V. Vậy thì để thử ba con trên thì chúng ta sẽ mắc cái chân trung này vào chân âm tụ, đúng không ạ? Thế thì để thử ba con dưới thì các bạn thấy ba con dưới nó đang kết nối với cái nguồn âm, thì để thử ba con dưới thì chúng ta lại mắc cái chân trung này lên dương tụ, thế thôi. Thế thì nếu chúng ta không có con bóng thứ tư này thì nó sẽ xảy ra khi ta kích thử con nào chạy thì nó sẽ làm cháy cái bóng đèn do là cấp điện 300V. Mình mắc thêm con thứ tư này vào thì có phải khi các bạn kích thử thì nó sẽ trở thành một cái mạch mắc nối tiếp giữa một con pha U bất kỳ hoặc pha V hoặc pha V kép bất kỳ với một con bóng này, trở thành hai con mắc nối tiếp. Thì cái đoạn mạch này nó sẽ chịu được khoảng tầm gì 400V, mà điện áp cấp của chúng ta nguồn chỉ có 300V thì nó sẽ không cháy được. Thì còn cái chân trung này, cái chân mà có bóng đèn trung này, chúng ta sẽ mắc vào dương tụ hoặc mắc vào mát tụ để chúng ta thử. Đây, thế thì khi chúng ta mắc thêm một bóng đèn vào chân trung thì chẳng phải các bạn thấy rằng là bốn con này đều mắc chung nhau một chân này chung để không, đúng không ạ? Thì có phải là cái sơ đồ chúng ta dùng để thử máy giặt, chúng ta bỏ đi cái dây chung này thì ta dùng một con làm chân chung để kẹp vào, thì cái chân này chúng ta sẽ kẹp vào mát tụ hoặc là dương tụ 300V để thử. Còn ba chân này chúng ta UV kép là giữ nguyên. Thật ra nó rất là dễ nhưng các bạn không hình dung ra được. Đó, thì cái chân này chúng ta sẽ mắc vào dương tụ. Đây các bạn nhá, mình không nối, tại sao mình không nối sẽ rối hình thì các bạn không hiểu. Thì cái chân này nếu chúng ta thử ba con IGBT trên thì chúng ta sẽ phải mắc vào âm tụ để khi ba con IGBT này nó hoạt động. Thì ví dụ con mình hỏi pha U chạy nhá, thì khi có xung kích vào đây thì nó chạy, nó sẽ dẫn điện áp 300V đi ra chân U, đúng không ạ? Chân U dẫn điện áp dương 300V đi qua chân U, chân U về qua bóng đèn này, chúng ta sẽ đi qua cái chân trung sang cái bóng đèn mà chúng ta mắc thử tải này, kích về. Cái lúc đấy thì thử ba con trên thì chúng ta mắc cái này vào nguồn âm, đúng không ạ? Thì chúng ta mắc vào nguồn âm có phải là cái đoạn mạch này chúng ta sẽ có điện áp là 300V, và mắc hai bóng đèn như này thì nó cái đoạn rất là chịu được 400V, mà 300V thì không thể làm cháy cả hai bóng được. Như thế nó sẽ an toàn cho IC công suất và bóng đèn không bị cháy. Cũng tương tự như vậy, nếu các bạn thử con dưới ở pha U này, khi con dưới này hoạt động thì có phải là nó sẽ dẫn gì? Nó sẽ dẫn cái bóng đèn này, cái cặp bóng đèn này chạy lên U này về mát. Thế thì lúc thử ba con dưới thì chúng ta lại phải kẹp cái này lên dương tụ, đúng không ạ? Chúng ta phải kẹp cái chân chung này lên dương tụ. Đấy, chạy lên dương tụ thì có phải lúc này điện áp ta thì 300V dương tụ đi qua hai bóng đèn này, qua pha U, qua về mát thì dẫn đến là hai bóng này cùng sáng, đúng không ạ? Rồi, thực ra nó rất đơn giản, thì cái này anh em tham khảo bình tĩnh ta nghiên cứu một chút, ta sẽ hiểu vấn đề các bạn nhé. Thì sau đây thì mình sẽ dùng chính cái mạch này, mình sẽ thử cho các bạn xem. Rồi, ta sẽ lật lại. Đây các bạn nhé, mình sẽ sử dụng ba bóng đèn như này.
Rồi, ba cái bóng đèn thì UV kép thì mình đã kẹp vào chân của đầu ra UV kép của IC công suất rồi. Và ok, đây mình sẽ để cái bóng đèn ở đây để chúng ta theo dõi. Ở cái chân trung thì mình sẽ mắc nối tiếp thêm một cái bóng đèn nữa. Đó, thì tại sao mình là không sử dụng cái bóng đèn nằm ở trên này luôn? Thì thực ra là nếu mà để dùng ở trên này luôn á thì nó vướng, thì thành thử ra mình không dùng. Chứ đúng là các bạn có thể dùng luôn chính cái bóng chung ở trên này, chúng ta bỏ đi một dây như mình vừa chia sẻ. Thì đây mình mắc thêm ở cái chân trung, mình mắc thêm một cái bóng tương tự như vậy. Tức là gì? Mình đã có 4 bóng ở đây rồi, nhưng mình không dùng cái bóng này, mình lấy cái dây chung này, mình mắc thêm một cái bóng. Đấy, mắc nối tiếp với một cái bóng các bạn nhé. Đấy, thì mình không dùng cái bóng này. Còn thực ra các bạn dùng luôn cái bóng này cho nó tiện cũng được. Rồi, sau đây mình sẽ tiến hành cấp điện vào cho nó. Đây, các bạn để ý nhé. Thì bây giờ để mà thử kích thử thì mình sẽ phải cắm cái chân này vào cái chân mát tụ hoặc là dương tụ, đúng không ạ? Thì đây các bạn thấy ở đây là có mát tụ và dương tụ này. Thì để thử thì các bạn nên hàn một cái jack cắm ra ngoài cho an toàn. Đó, chúng ta hàn chỗ này ra một cái dây jack cắm, chúng ta kẹp cho nó dễ. Đây các bạn để ý này. Đây là mình kẹp vào mát tụ nhá. Mát tụ này thì bây giờ chúng ta sẽ dùng đồng hồ kích, hoặc chúng ta kẹp dương tụ này. Ồ, các bạn thấy là mình vừa kẹp vào cái nó sáng đúng không ạ? Rồi các bạn nhé, các bạn thấy là mình quẹt đây, mình quẹt dương tụ này. Đó, rồi, cái bóng đèn chung này của mình bị lỗi rồi, mình sẽ lắp tạm một cái bóng đèn khác vậy. Đây các bạn nhé, mình sẽ quẹt rồi. Các bạn thấy là sao mình vừa kẹp vào mát tụ thì không thấy sáng này, mình kẹp cái chân chung này vào mát tụ không sáng này, mình kẹp dương tụ đây các bạn này. Đó, các bạn để ý cho mình là khi mình kẹp vào dương tụ nó xảy ra vấn đề gì? Kẹp dương tụ là cả 4 bóng đèn cùng sáng, là 3 bóng đèn UV kép sáng này, chân chung cũng sáng luôn này. Đó. Rồi, như vậy là bệnh lý của nó nằm ở đâu thì chúng ta mới kẹp thử thôi, chúng ta chưa cần kích thì chúng ta đã biết bệnh nó ở đâu rồi. Đây, mình sẽ chia sẻ cho các bạn là khi mình kẹp vào như thế. Đây các bạn nhé, khi mà chúng ta kẹp thử cái chân chung này vào dương tụ, đây dương tụ trên này, thì các bạn thấy là 3 bóng đèn này, 4 bóng đèn này cùng sáng. Tức là gì ạ? Khi chúng ta kẹp cái chân này vào dương tụ, chúng ta kẹp vào dương tụ ở đây thì các bạn thấy là cả 4 bóng cùng sáng. Đây này, cả 4 bóng sáng, đúng không ạ? 4 bóng này cùng sáng khi chúng ta kẹp vào dương tụ thì các bạn sẽ có kết luận gì ạ? Thứ nhất là khi chúng ta kẹp vào mà 4 bóng cùng sáng thì điều đó chứng tỏ là 3 con ở vế âm này đang chạy. Tại sao chúng ta kẹp dương tụ thì có phải là 3 con này đang chạy thì nó mới dẫn ba cái chân này về mát thì cái bóng đèn nó sáng. Còn tự nhiên bóng này nó mắc nối tiếp thì cái bóng này, một trong 4 bóng này sáng thì nó cũng phải là sáng rồi. Thì chúng ta chỉ hiểu là 3 chân UV kép này sáng cả 3. Tức là gì? 3 con vế âm này đang chạy. Khi chúng ta kẹp vào chân dương thì 3 con vế âm nó chạy thì làm cho bóng đèn sáng. Còn khi chúng ta kẹp vào vế âm thì 3 con âm này vẫn đang chạy, nhưng mà vì âm về âm nó sẽ không sáng các bạn nhé. Rồi, thế thì chúng ta vừa đo IC công suất là đo IGBT không thấy chạm chập, đúng không ạ? Mà tại sao chúng ta kẹp vào lại sáng? Thì nó sẽ xảy ra hai cái vấn đề, hai cái nguyên nhân. Chúng ta có thể kết luận được. Một là cái khối driver điều khiển 3 cái chân con vế âm này đang bị hư hỏng, tức là khối driver trong IC công suất đang hư hỏng.
Hai là IC vi điều khiển này luôn xuất lệnh điều khiển 3 chân mức thấp. Đó, tức là 6 IGBT này sẽ có là gì? Sẽ có 3 chân luôn luôn xuất lệnh điều khiển mức thấp. Đấy, như vậy là IC vi xử lý luôn luôn điều khiển. Vậy thì để biết được là do IC vi xử lý điều khiển hay là do khối driver trong IC công suất bị hư hỏng thì chúng ta sẽ thử như sau. Rồi các bạn nhé, chúng ta sẽ cấp nguồn vào. Cấp nguồn vào và chúng ta sẽ đo cho mình. Chúng ta sẽ đo cho mình 6 chân IGBT này xem có chân nào có điện áp hay không. Một con này. Đây các bạn nhé, mình đo 5V này. Ok chưa? Rồi các bạn sẽ đo cho mình xem có chân nào có áp không. Rồi cả 6 chân điều khiển đều không có điện áp. Như vậy chứng tỏ là cái khối điều khiển driver bên trong IC công suất này, điều khiển 3 con âm này đang bị chập đường lệnh. Vậy chúng ta kết luận cuối cùng là hư IC công suất ở khối driver. Đó, cái trường hợp này thì các bạn thấy là nó rất là phức tạp. Đây mình chạm thử lại này. Rồi ok, vẫn sáng cả 4 bóng đèn này. Như vậy qua một vài bước thử thì chúng ta mình chia sẻ thì các bạn sẽ nhận định được là khi chúng ta đo IGBT ở khối công suất này, chúng ta đo 6 lần đo không thấy nó chạm chập, không có nghĩa là IC không hư hỏng các bạn nhé. Nó có thể hư hỏng ở cái khối driver hoặc là hư hỏng ở cái khối IGBT. Nếu chúng ta đo mà nó lên chứng tỏ nó chạm chập IGBT thì nó rất là dễ rồi, anh em rất là dễ phát hiện ra rồi. Chính vì thế mà mình đã có video clip là hướng dẫn người ta kích cho nó chạy thử xem nó có chạy được từng vế, chúng ta kích thử cho nó chạy từng cái con IGBT này xem nó có chạy được không. Chính và chúng ta kích thử chạy được thì chúng ta mới biết là IGBT ok và khối driver nó tốt. Còn nếu không thì chúng ta đo không sẽ không phát hiện ra được bạn nhé. Trong trường hợp này thì các bạn thấy là gì? Chúng ta đo là không bị chạm chập con nào trong 6 con này cả. Và đường lệnh thì vi xử lý xuất lệnh ra thì không có lệnh nào trong 6 cái đường đấy cả. Điều đó chứng tỏ là khối driver nó bị hư hỏng. Chúng ta sẽ vẫn phải thay IC công suất. Rồi sau đây mình sẽ tiến hành chúng ta sẽ hút IC công suất ra và chúng ta sẽ thay thế con IC công suất khác. Chúng ta sẽ thử lại xem là nó có chạy được không và có thành quả có đúng như chúng ta kiểm tra và kết luận hay không. Đây giờ các bạn nhé, thì mình đã nhấc IC ra đây rồi. Cắt chân cho nó nhanh. Mã IC là ICM 15F60GA. Đây con mới đây. ICM đấy chưa? 15F60GA. Linh kiện Thế Anh hân hạnh tài trợ chương trình này các bạn nhé. Rồi sau đây mình sẽ tiến hành lắp IC mới vào và chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra tiếp. Rồi ok rồi các bạn nhé. Thì mình đã thay IC mới, vệ sinh sạch sẽ rồi. Rồi chúng ta sẽ tiến hành lắp vào chạy thử. Chúng ta sẽ thử bóng đèn trước.
Ok, mình sẽ cắm điện vào. Chúng ta sẽ đo điều kiện làm việc của IC này. Ta sẽ đo điều kiện làm việc IC trước các bạn nhé. 300V ok này, 15V này, ok này. Chúng ta sẽ đo điện áp phao này. Rồi điện áp phao là 4,5V. Đây các bạn nhé, mình đã mắc sẵn 3 bóng UV kép rồi. Chúng ta sẽ chạm thử lại vào cái để kiểm tra sàng lọc xem là cái IC vi xử lý này nó có bị chập 3 đường lệnh hay không. Thì chúng ta sẽ kẹp lại như ban đầu. Ta sẽ xem là đó, các bạn thấy là mình kẹp chân dương là không có vấn đề gì đúng không ạ? Âm tụ không vấn đề gì này. Rồi chúng ta sẽ kẹp chân dương. Thì trước khi cho máy chạy thử thì mình sẽ dùng đồng hồ, chúng ta sẽ kích thử từng chân lệnh một xem là cái 3 cái bóng đèn này nó có làm việc từng pha độc lập được không. Mình sẽ lấy nguồn 5V các bạn nhé. Chúng ta sẽ thử này. Một bóng sáng này, một pha sáng này, hai pha sáng này, 3 pha sáng này. Pha còn lại các bạn thấy đồng hồ kim đồng hồ lên này. Đây pha còn lại nó hơi chật nên mình không biết để đồng hồ đâu luôn. Để này rất là nguy hiểm, nó trồ vào cái chuột cái cặp. 3 pha còn lại thì các bạn thấy là mình kích vào kim đồng hồ lên nhưng không sáng. Đó chứng tỏ là gì? Là do chúng ta 3 con vế dưới chúng ta đổi, ta kẹp lên cực âm này. Kẹp này các bạn nên hàn cái rắc cắm ra, ta kẹp cho cẩn thận nhé. Mình hơi lười tí xíu, đôi khi lười là nó nhỡ nhàng là xong luôn đấy. Rồi thì lúc nãy mình kích 3 pha trên sáng thì bây giờ mình sẽ kích cái dưới sáng này. Ok này, ok này, ok. Như vậy là cả 6 pha đều làm việc được đúng không ạ? Rồi mình sẽ bật cho máy chạy ở trạng thái bóng đèn trước. Rồi các bạn thấy là 3 pha bóng đèn đã chạy rồi đúng không ạ? Như vậy là ok. Nó chỉ cần chạy lên vậy là ok rồi các bạn ạ. Rồi ta sẽ rút điện ra, ta bỏ 3 cái bóng đèn này cho an toàn. Ok rồi các bạn nhé. Mình sẽ cắm lốc máy vào. Chúng ta sẽ thử xem là lốc máy có chạy được không. Chạy được luôn. Rồi ok rồi. Như vậy là rất là đơn giản. Thì cái video clip này mình chia sẻ cho anh em tham khảo thêm. Bởi vì trong một số trường hợp IC công suất nó không bị chậm chập, tuy nhiên nó hỏng ở bên trong nội tạng IC, thì chúng ta cần phải có những cái kiến thức căn bản cũng như là những kinh nghiệm để chúng ta giúp ta khoanh vùng, sàng lọc để có thể chữa trị đúng cái nguyên nhân hư hỏng của nó. Như vậy thì chúng ta mới có thể chữa khỏi căn bệnh của nó các bạn nhé. Từ đây, bên này block đang chạy này thì mình sẽ nhấc cái bộ lại cho các bạn xem. Ở trạng thái bình thường thì cái đèn led này nó chỉ nháy giống như kiểu đang phát xung đồng bộ thôi, chứ nó không có bị chớp lỗi các bạn nhé.
Đây mình sẽ đo cho các bạn xem là cái xung đồng bộ thì cái led này nó nháy y hệt trên xung đồng bộ luôn. Ta sẽ đo pha N dây 23 này. Các bạn để ý này. Đó, các bạn thấy là cái xung đồng bộ nó của LG inverter nó như vậy và cái led nó nháy giống hệt thế. Rồi, ok, như vậy là máy đã chạy xong rồi. Như vậy là máy đã chạy ok hoàn toàn rồi. Thì mình cũng xin kết thúc cái video chia sẻ tại đây và xin chúc tất cả các bạn đã sẽ sửa chữa thành công khi gặp phải những căn ban bệnh lỗi báo lỗi CH21 tương tự như vậy. Cách kiểm tra tuần tự và sàng lọc cũng giống như tương tự mình đang sửa cho khách hàng ở đây thôi. Và cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi video clip này của mình và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video chia sẻ tiếp theo mình nhé. Thế chào các bạn.